Hello các bạn, chào mừng các bạn đã đến với channel của mình ngày hôm nay. Mình tên là Minh Anh và hôm nay video sẽ là dạng chit chat get ready with me. Và mình sẽ chỉ cho các bạn cách mình làm makeup tông coral cam đất này rất hợp cho mùa hè nóng bức và chúng ta chuẩn bị phải trải qua ở Việt Nam. Mình hôm nay sẽ có 3 lip option cho các bạn chọn để cho các bạn thấy là cái makeup look này nó thật sự rất đa dạng và rất dễ làm. Và chúng ta hãy cùng bắt đầu tutorial nhé. Ok, mình đã tiến gần vào cái camera hơn để các bạn có thể nhìn thấy rõ hơn những gì mình đang làm. Mình đã bôi kem dưỡng da lên rồi và bây giờ mình sẽ tiến đến bôi kem chống nắng. Đây là cái kem chống nắng mình đang dùng. Bây giờ mình sẽ bôi nó lên. Các bạn nên nhớ là luôn luôn cần phải bôi kem chống nắng. Ngày nào cũng bôi, kể cả khi các bạn không đi đâu và cũng chỉ ở trong nhà. Kem nền mà mình hiện tại đang rất thích dùng đó chính là kem nền của L'Oreal. Mình thích cái kem nền này đến nỗi mình mua tận 4 màu khác nhau. Thì đây là hai màu mà mình đang sử dụng hiện tại. Đó là màu 120 và một màu 135. Mình nghĩ là mình sẽ mix hai màu này với nhau, mình không biết nữa, để xem nào. Vậy thì màu mình dùng ngày hôm nay sẽ là màu Vanilla. Đó. Và mình sẽ trộn một tí của cái màu 135 này. Một bước mà mình khá là thích làm khi mà bôi kem nền với độ phủ khá là cao lên da, đó chính là trộn nó với lại một cái kem dưỡng da khá là đặc. Cái kem mà mình sẽ dùng ngày hôm nay đó chính là kem của La Roche-Posay. Đây, mình đã để hết lên tay và bây giờ mình sẽ trộn nó vào với nhau. Và bây giờ để bôi cái kem nền thì mình sẽ dùng cái bông mút của Real Techniques. Mình thích cái bông mút này hơn là bông mút của Beauty Blender, tại vì mình nghĩ là nó làm cho kiểu bôi lên da trông nó tự nhiên hơn ấy. Cái kem nền nó ngấm vào hơn với lại cái bông mút này. Ok, vậy thì bây giờ mình sẽ chấm cái này lên. Và bây giờ một bước nữa trước khi kiểu bôi cái kem này nền lên là mình rất thích kiểu xịt nước xịt khoáng hoặc là một cái setting spray. Mình không biết setting spray bằng tiếng Việt là gì. Cái mình dùng ngày hôm nay sẽ là cái Urban Decay All Nighter. Đây là gọi là gì nhỉ? Một trong những sản phẩm kiểu ride or die của mình. Mình rất là thích cái sản phẩm này và mình sẽ còn dùng nó một lần nữa ở đoạn cuối ngay khi mình xong hết các bước makeup. Và bây giờ mình sẽ tản kem nền ra. Mình đang cầm một cái gương ở đây mà mình có thể nhìn thấy rõ hơn những gì mình làm. Các bạn đừng quên tản kem nền xuống dưới cổ nhá. Rất nhiều khi mình kiểu quên không tản xuống dưới cổ nên là nhìn trông khá là rõ là kiểu mình đang bôi kem nền ấy. Nói chung là chán, không biết là có bạn nào cũng bị như mình không, kiểu thời cấp 2, cấp 3 thì không bị làm sao, xong tự dưng đoảng phát lên đến đại học đúng cái thời điểm mà kiểu bắt đầu cần phải kiếm bạn trai các thứ thì mụn nó lại nổi hết lên. Hai cái concealer mà mình đang dùng hiện tại đó chính là hai cái này. Đây là cái concealer Fit Me của Maybelline. Các bạn có thể thấy là mình dùng cái này rất là nhiều, áo trông nó bẩn quá. Mình dùng cái này rất là nhiều. Đây là màu số 20. Và mình sẽ dùng cả cái concealer của Tarte nữa. Đây là concealer Tarte Shape Tape. Chắc hẳn các bạn thích xem kiểu các makeup tutorial của các chị người Mỹ ở trên YouTube thì đều phải nghe đến cái sản phẩm này rồi, tại vì nó là một sản phẩm rất là bán chạy, có độ phủ rất là cao. Thế cho nên các chị ở bên Mỹ mới thích. Vậy thì cái này mình sẽ bôi. Đó, mình chỉ bôi chừng này thôi. Đây là cái của Maybelline. Cũng chẳng cần quá cầu kỳ, cũng chẳng cần dùng cái bông mút làm gì. Mà tản bằng tay thì nó sẽ có một cái độ phủ cao hơn ấy. Nên là mình bắt đầu mình tản xuống phía dưới trước, rồi sau đó với phần còn lại thì mình bắt đầu tản lên phần mắt. Đó, tản bàn tay trông cũng khá là tự nhiên đúng không?
bên ảnh này. Trông khá là ổn rồi đúng không? Và bây giờ về cái concealer của Tarte, mình sẽ bôi nó lên những chỗ mà mình muốn làm cho kiểu mặt trông sáng hơn. Các chỗ mà mình muốn làm sáng da và mình muốn làm cho trông như là kiểu mặt mình đang nhô ra ấy, thì mình sẽ bôi nó. Ở đấy, ví dụ ở trên trán này, một tí ở phần mũi này, phần cằm, hai bên mép mồm này. Cái bước này thực ra cũng chẳng bắt buộc đâu mà. Ôi, thêm một bước nữa mình cũng chẳng sao. Mặt mình khá là to ấy so với lại vai, so với lại cơ thể của mình, nên thường mình thích làm cái bước này để mà làm cho cái trán nó nhô ra một chút, thì có thể trong cái mặt nó sẽ kiểu gọn hơn, trông nó sẽ đỡ giống cái chảo hơn. Mình sẽ dùng cái phấn này. Đây mà là một lọ phấn Laura Mercier nhỏ, màu translucent, là màu trong không á. Rồi sau đó mình sẽ dùng cái chổi, một cái chổi kiểu khá là phẳng, bẹp như này. Đây là chổi của NYX. Lấy một tí bớt đi, rồi sau đó Thế ạ, còn lại mình bôi nó ở phần giữa mặt cho nó đỡ bị dọc. xong phần phấn. Mình không thích lông mày của mình trông nó cứ kiểu rậm xong kiểu không đều ấy, nên là mình rất ghét cái bước kẻ lông mày này. Nên là thôi, làm cho nó xong. Đây là sản phẩm của M Cosmetics, các bạn nhìn thấy không? Bây giờ mình đầu tiên sẽ kẻ lông mày lên, trội lông mày lên. Và sau đó mình sẽ kẻ. Đầu tiên bắt đầu ở phần đuôi trước. Thấy cái phần đấy là phần mà lông mày mình trông thưa nhất á. Kéo dài nó ra một chút. Và sau đó còn lại thì mình bôi vào phần đầu. Bên này cũng thế. Thực ra lông mày mình khá là rậm rồi nên là mình cũng không muốn kiểu tô thì thêm vào trông lại càng rậm hơn ấy. Kẻ nó phần đằng trước. Và bước cuối cùng cho lông mày đó chính là bôi một cái mascara lên để mà cái lông mày nó giữ đúng cái hình dáng này từ đầu đến cuối ngày. Cái mascara mình đang dùng là mascara của L'Oreal. Đây là cái mascara trong, gọi là Brow Artist Plumper. Đây là màu trong nhá. Nó có cả cái màu nâu nữa, nhưng mà thôi, mình dùng cái màu trong này để trông cho nó tự nhiên hơn. Cái này mình sẽ chổi lên. Bảng mà mình dùng cho ngày hôm nay là bảng của NARS. Đây là cái bảng 6 màu của hãng NARS. Đây, các bạn nhìn các tông trông rất là xinh đúng không? Bảng này có tên là Nectar Voyager Eyeshadow Palette. Mình nghĩ mình sẽ sử dụng 3 màu là nhiều nhất thôi, mình cũng chả muốn làm cái gì kiểu quá phức tạp ấy. Đầu tiên mình sẽ lấy một cái chổi, một cái chổi một cái cọ mắt như thế này, khá là bông nhưng mà cũng không quá dày, vừa đủ vào cái hốc mắt ấy. Mình sẽ dùng cái màu này trước. Đây. Mình sẽ dùng màu này đầu tiên. Đây. Bỏ bớt một chút bụi đi. Và sau đó mình sẽ tản nó lên khắp phần mắt, lên đến tận hốc mắt nhá. Mình có cái mí mắt không bỏ được ra. Rồi. Đó, sau khi tản hết màu đấy xong thì mình sẽ chuyển sang màu này. Cái màu hơi cam cam đỏ đỏ này này. Và cái màu này mình sẽ chấm nó lên cái phần ngoài hốc mắt này này. Xong sau đó tản nó vào. Và các bạn để ý là khi mà mình tản màu ra ấy thì mình cố mở mắt ra để mà... Tại vì mắt mình thực ra ấy, nếu mà mình nhắm hoàn toàn thì mình bôi lên, xong khi mà mình mở mắt ra thì cái màu nó gần như là biến mất. Nên là thường mình hay phải mở mắt như thế này
để mình nhìn thấy rõ được vị trí mà mình muốn đặt cái màu đấy lên để mà cho nó không bị biến mất sau khi mình mở mắt ra á. Thêm một chút nào. Thế này mình làm hơi đậm à? Mình sẽ lấy một cái chổi to hơn như thế này để mà tản cái phần đấy ra trông cho nó đỡ đậm hơn. Trông được hơn rồi đó. Mình nghĩ là hôm nay mình sẽ chọn cái màu này để mà tản lên phần còn lại ở trên mắt. Mình dùng ngón tay đeo nhẫn của mình này, xong mình tản nó lên. Đẹp không? Đẹp dã man luôn ý. Màu này xinh quá. Các bạn nhìn thấy không? Xinh dã man luôn ấy, trông rất là nhẹ nhàng nhá. Bây giờ mình sẽ quay lại với cái chổi này. Mình sẽ dùng lại cái màu cam beige nhạt này ban đầu á, để mà mình blend cái phần hốc mắt ra, để cho nó các màu nó kiểu trộn vào với nhau á. Mình sẽ lấy một cái chổi nhỏ như thế này, chổi gọi là kiểu dạng pencil ấy, trông nó khá là ngắn và khá là nhọn như thế này. Cái này là để dùng cho phần dưới mắt ấy. Mình cũng sẽ lại dùng cái màu cam beige đấy, mình bôi nó xuống hết phần mắt dưới. Xin lỗi các bạn, mặt mình làm kiểu mình make up rồi. Mình nghĩ bạn nào cũng thế đúng không? Kiểu khi mà make up phần mắt ta làm những cái mắt kỳ quặc không thôi ạ. Và sau đó mình sẽ lại dùng cái màu cam đất đấy, mình bôi nó ở phần ngoài thôi. Bôi phần ngoài vào. Mình sẽ lấy tạm cái chổi này. Một cái chổi khác cũng như thế. Mình sẽ dùng cái màu này, rồi sau đó tản vào cái phần bên trong một chút thôi. Mình đã rất là nhẹ tay. Và bây giờ mình sẽ lấy một cái chổi không như thế này, và sau đó mình sẽ kiểu hố tản hết ra, tại mình nghĩ là nó hơi đậm một chút. Mascara mình dùng ngày hôm nay sẽ là mascara của Maybelline. Mình không biết mình nên nói trong lúc đang bôi mascara, tại vì có thể là sẽ làm hỏng nó. Chuyển sang bên này nữa. Mình vừa phải chớp mắt nhưng mà ôi xem nữa là hỏng hết rồi. May mà mình phản ứng kịp thời. Ok, phần mascara thế là xong. Mình sẽ bôi bronzer. Thay vì contour ấy, thì một cách các bạn có thể tạo khối một cách tự nhiên hơn là dùng bronzer. Cái bronzer mình dùng ngày hôm nay sẽ là bronzer của Physicians Formula Butter Bronzer. Cái bronzer này thì ở drugstore nào ở Mỹ cũng bán luôn á. Mình rất thích cái bronzer này tại vì trông nó siêu tự nhiên. Mình sẽ dùng cái cọ này của Real Techniques. Mình cũng không bôi lên nhiều quá đâu, chỉ đủ để mà nó có thêm cái độ sâu. Đó, mình chỉ bôi có thế thôi, bôi một chút thôi là vừa, không cần phải đậm quá đâu. Cho phần má thì mình sẽ dùng sản phẩm này, Juicy Pink Blusher. Đây là của hãng mình không nhớ của hãng gì. Apure, hãng Hàn Apure. Mình thường hay bị kiểu hơi quá tay với blush, tại vì mình rất thích bôi blush ấy. Mình thấy là kiểu cái bước này nó làm cho kiểu mọi thứ trông nó tự nhiên hơn hẳn ấy. Đấy, thế xong còn lại thì mình sẽ tản nốt bằng cái bông mút của mình.
Đó, cho phần mặt thế là mình xong rồi đó. Đây là highlighter của Becca dạng lỏng. Mình sẽ kiểu thấm nó lên phần mắt một chút. Đấy, ở cái phần này này. Thế xong còn lại thì mình sẽ bôi lên phần dưới lông mày. Thế xong bây giờ cho phần son. Thì như mình nói thì mình có khá là nhiều lựa chọn. Ở đây các bạn có thể chọn tùy thích. Đây là 3 cái son mà mình muốn chỉ cho các bạn. Cái son đầu tiên là son của hãng M Cosmetics. Đây là màu Faded Clementine. Như các bạn có thể thấy đây là kiểu cái son cam nhất mà mình sở hữu ấy. Nó là dạng lì nhưng mà không lì hẳn, không làm cho kiểu bôi khô hay gì đâu. Nó rất là thoải mái trên môi ấy. Kiểu cảm giác như là bôi kiểu kem, kiểu cái gì đó bông bông lên môi ấy. Trông thật sự kiểu bôi rất là thích luôn. Mình chấm nó hơi hếm, xong mình lấy tay để mà mình tản cái phần còn lại ra. Trông cái màu siêu xinh đúng không? Đẹp không các bạn? Cái màu son này đẹp kinh khủng luôn ấy. Mà mình thấy là nó rất là hợp cho mùa hè. Và bây giờ chuyển sang cái màu thứ hai mình đã chọn. Đây chính là son Watery Light Tint. Watery Light Tint màu CR01 của hãng Apple Note. Ở CR01. Đó, màu nó trông như này. Cái son này thì sẽ hợp hơn cho những bạn là kiểu vẫn đang đi học, thích một cái gì đó kiểu có thể bôi lên một cách dễ dàng ấy, nhưng mà không có nhiều màu quá. Ủa sao tự dưng bôi cái này lên xong mình thấy nó hồng hơn nhiều so với những gì mình nghĩ nhỉ? Ủa sao thế? Thế mà kiểu màu này không như mình tưởng. Lúc mình mới mua xong mình swatch nó lên, mình cứ nghĩ là kiểu mình cứ đinh là trông nó sẽ cam hơn, mà nó rõ ràng kiểu ở trên mạng lúc mình mua nó là màu cam ấy. Thế sao bây giờ bôi nó lại thành màu hồng này, không hợp chút nào cả. Cái này hơi fail một chút. Hơi fail một chút. Thế cho nên mình sẽ kiểu lo cái màu này đi, rồi mình sẽ chuyển sang màu cuối cùng. Đây này các bạn ơi, cái màu đấy thậm chí lúc mình lau đi xong trông kiểu nó rất là hồng, kiểu hồng chóe luôn ấy. Khác hoàn toàn so với những gì mình tưởng tượng. Và bây giờ chuyển sang màu thứ 3, tại vì cái màu thứ hai kiểu fail toàn tập luôn ấy. Màu thứ 3 mình chọn cho ngày hôm nay là son của Roman. Màu mình chọn ngày hôm nay là màu Melting. Màu số 1 Melting á. Đấy, cái màu trông nó như thế này. Một màu coral rất là đẹp đúng không? Và sau đó một lần nữa mình sẽ lại tản ra bằng ngón tay. Mình quên mất bước cuối cùng mà mình thường hay làm sau khi make up xong. Và là cái bước mình nghĩ là rất là quan trọng, đó chính là xịt bằng một cái setting spray. Setting spray là gì? Setting spray là một cái dạng spray mà để mà bạn xịt lên sau khi bạn đã hoàn thành xong hết tất cả các bước make up. Và nó sẽ giúp cho kiểu make up bạn bám hơn và kiểu lâu trôi đi hơn. Thì cái setting spray mà mình thấy là hiệu quả nhất cho tới giờ là cái setting spray của Urban Decay. Vẫn chưa có cái nào đánh bại được cái này hết. Vậy nên là mình sẽ lắc nó lên và sau nó xịt lên khắp mặt nhá. Đó các bạn, vậy là makeup tutorial của ngày hôm nay đã hoàn thành. Mình biết là nó hơi lộn xộn một chút. Một phần là tại đây là cái tutorial đầu tiên mà mình quay, mình vẫn chưa quen
với việc kiểu nói chuyện với lại cái ống camera lắm. Cứ nên bắt đầu trước đúng không? Không cần phải quá hoàn hảo, nhưng miễn là mình đã kiểu làm tiến một bước đầu tiên và thực hiện cái video YouTube đầu tiên này của mình là mình cũng đã rất là vui rồi. Thật sự để mà nói với các bạn thì mình khá là nervous, khá là kiểu căng thẳng hồi hộp khi mà film video, tại mình không biết là kiểu nó sẽ được tiếp nhận với các bạn như thế nào. Dù thực ra mình biết là kiểu mấy video đầu tiên thì cũng sẽ chẳng có ai xem đâu, nhưng mà đó, mình đã tiến thêm một bước được rồi. Và đây là cái make up của ngày hôm nay. Mình mong là các bạn thấy cái video này hữu ích, và mong rằng các bạn cũng sẽ làm kiểu make up giống như mình. Các bạn đừng quên follow mình ở trên mạng xã hội, mình sẽ để cái Instagram của mình ở đâu đó ở góc bên cạnh này để mà các bạn có thể follow. Các bạn đừng quên subscribe và like hoặc dislike, tùy theo những gì các bạn cảm thấy. Nếu mà các bạn like thì các bạn có thể comment ở bên dưới đó, các bạn like chỗ like cái gì của cái tutorial này, và nếu mà dislike thì các bạn cũng có thể nói là các bạn không thích ở chỗ nào. Cảm ơn các bạn đã xem video ngày hôm nay của mình, và mình mong là các bạn sẽ quay trở lại cho video sau. Kẹt rồi. Thôi, cảm ơn các bạn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại cho một tutorial mới nhá. Bye.